sẽ ra sao nếu mặt trăng biến mất? Bạn đã bao giờ ngước nhìn bầu trời đêm và cảm thấy một sự bình yên quen thuộc chưa? Người bạn đồng hành 4,5 tỷ năm của trái đất, vệ tinh của chúng ta, người bảo vệ của chúng ta. Giờ hãy tưởng tượng, trong một tích tắc, nó biến mất, không một lời cảnh báo, chỉ là một khoảng không đen kịt, lạnh lẽo, nơi nó từng ngự trị. Cú sốc tức thời. Phản ứng đầu tiên không phải là hỗn loạn, nó là sự im lặng. Một bầu trời đêm đột nhiên tối đen như mực, các vì sao sáng rực lên một cách đáng sợ. Nhưng dưới mặt đất, thảm họa đã bắt đầu. Lực hấp dẫn của mặt trăng, thứ kéo các bãi dương phồng lên thành hai bướu nước khổng lồ mà chúng ta gọi là thủy triều, đã biến mất. Khối nước khổng lồ đó không chỉ hạ xuống, nó vỗ ngược trở lại, giống như nước trong một cái chậu khổng lồ bị xô mạnh. Một cơn siêu sóng thần, mega tsunami, không giống bất cứ thứ gì lịch sử từng ghi nhận, bắt đầu hành trình của nó. Nó không phải là một con sóng, nó là một bức tường nước cao hàng trăm mét, di chuyển với tốc độ của máy bay phản lực. Và nó không chỉ xảy ra ở một nơi, nó xảy ra ở mọi đại dương. Các thành phố ven biển, New York, Tokyo, Thượng Hải sẽ bị xóa sổ khỏi bản đồ chỉ trong vài giờ. Và khi con sóng đầu tiên rút đi, một con sóng khác dội lại từ lục địa đối diện lại ập đến. Các bờ biển trên thế giới bị rửa trôi lặp đi lặp lại. Chỉ trong 24 giờ đầu tiên, thế giới của chúng ta đã không còn nhận ra được nữa. Nhưng sự tàn phá của đại dương mới chỉ là khởi đầu. Thảm họa thực sự, thảm họa kết liễu nền văn minh đang diễn ra ở cấp độ hành tinh. Sự hỗn loạn khí hậu. Bạn thấy đấy, mặt trăng không chỉ chiếu sáng ban đêm, nó là con quay hồi chuyển khổng lồ của chúng ta. Lực hấp dẫn của nó ghi chặt trái đất, giữ cho trục quay của chúng ta nghiêng ổn định ở 23,5 độ. Độ nghiêng đó chính là thứ tạo ra các mùa. Giờ đây, trái đất bắt đầu lắc lư giống như một con quay sắp đổ. Trục của hành tinh chúng ta quay cuồng một cách điên loạn. Hệ quả là gì? Các mùa không còn tồn tại, thay vào đó là sự cực đoan vĩnh cửu. Và Bắc Cực có thể trở thành một sa mạc thiêu đốt, nơi mặt trời không bao giờ lặn trong nhiều tháng liền. Các dòng hải lưu như dòng Vịnh, Gulf Stream mang nước ấm đi khắp hành tinh, dừng lại. Châu Âu lập tức chìm vào kỷ băng hà. Bão tố không còn là những cơn bão bình thường. Chúng là những siêu bão tồn tại hàng tuần liền với sức gió hàng trăm km/h cày nát các lục địa. Không có nơi nào an toàn. Hôm nay là sa mạc, ngày mai là bão tuyết. Sự sống vốn đã quen với nhịp điệu ổn định của ngày và đêm, của các mùa, không thể thích nghi kịp. Đây là sự tuyệt chủng hàng loạt. Toàn bộ hệ sinh thái sụp đổ. Những cơn bão rồi cũng sẽ qua đi, khí hậu hỗn loạn rồi cũng sẽ tìm thấy một trạng thái cân bằng, méo mó nào đó. Những sự sống vốn được dệt nên bởi nhịp điệu mỏng manh của ngày và đêm, của các mùa, sẽ không bao giờ phục hồi. Những kẻ săn mồi như cú, vốn dựa vào bóng tối và thính giác, đột nhiên chiếm ưu thế tuyệt đối. Nhưng bi kịch thực sự nằm ở đại dương. Hàng tỷ sinh vật phù du di cư từ biển sâu lên mặt nước mỗi đêm theo ánh trăng. Chu kỳ đó dừng lại, nền tảng của chuỗi thức ăn đại dương sụp đổ. Các dạng san hô vốn canh dịp thủy triều và ánh trăng để phóng thích trứng và tinh trùng. Chúng chờ đợi một tín hiệu không bao giờ đến. Trên đất liền, rùa mẹ bò lên bãi cát, hoang mang, không có ánh trăng bạc phản chiếu trên mặt sóng. Chúng không biết đường quay về đại dương.
Chu kỳ giấc ngủ của chúng ta được điều khiển bởi ánh sáng mặt trời và bóng tối ban đêm. Giờ đây, với những ngày và đêm kéo dài bất tận, do trục quay hỗn loạn, cơ thể chúng ta không biết khi nào nên nghỉ ngơi. Sự mất ngủ triền miên, rối loạn tâm lý và một nỗi sợ hãi nguyên thủy, nỗi sợ bóng tối tuyệt đối sẽ bao trùm lấy những người sống sót. Sống sót, nhưng không còn là cuộc sống. Di sản trống rỗng. Con người có thể sống sót. Chúng ta kiên cường. Chúng ta có thể trốn trong hầm. Nhưng chúng ta đã sống sót để làm gì khi linh hồn của nền văn minh đã bị dập tắt? Lịch âm, thứ đã dẫn dắt các nền văn minh nông nghiệp hàng ngàn năm, biến mất. Các lễ hội, trung thu, lễ hội đèn lồng chỉ còn là những ký ức trống rỗng về một thứ ánh sáng sẽ không bao giờ quay trở lại. Chúng ta nhận ra mặt trăng không chỉ là một hòn đá trong không gian. Nó là nhịp đập. Nó là tấm gương phản chiếu chính lịch sử, nghệ thuật và tâm hồn của chúng ta. Giờ đây, trái đất trôi nổi một mình. Một hành tinh của những người sống sót, vĩnh viễn nhìn lên một khoảng trống, vĩnh viễn nhớ về người bảo vệ đã mất của mình. Hãy trân trọng ánh trăng, vì không có nó, chúng ta không còn là chúng ta nữa.